Chào bạn, hôm nay mình đang có trên tay là chiếc Vivo Y20s, một sản phẩm tiếp nối theo sự thành công của chiếc Vivo Y20 trước đó của hãng các bạn ha. Thì hiện tại mình đang có trên tay là chiếc máy màu đen các bạn. Rồi đây là hộp máy, thì nó cũng rất là giống với cái hộp máy của Vivo Y20 trước đó các bạn ha, không gì khác biệt cả. Rồi chúng ta cùng xem, hôm nay chúng ta sẽ đập hộp xem Y20s này có những phụ kiện gồm những gì và cấu hình có gì đặc biệt không các bạn ha. Rồi đã tiến hành đập hộp thôi. Rồi thì mình sẽ tiến hành cắt siêu sản phẩm nguyên siêu luôn bạn ơi. Rồi box tem, chiếc máy mà với phân khúc giá tầm trung các bạn, cấu hình rất là khủng nha. Rồi ở đây chúng ta sẽ có một cái hộp máy, và tất nhiên là ở đây sẽ có một cái ốp lưng trong kèm theo các bạn ha. Bên trong kèm theo là que chọt sim. Rồi tiếp theo ở đây thì chúng ta sẽ có sản phẩm chính, chiếc Y20s của chúng ta. Đây là nhạc chính chúng ta ha. Rồi phụ kiện kèm theo ở đây thì chúng ta sẽ có đầu sạc các bạn ha, dây cáp sạc, với cáp sạc micro thôi các bạn, micro USB ha, không phải là Type C. Đây, củ sạc. Rồi củ sạc ha, củ sạc nhanh các bạn. Rồi đi vô sản phẩm chính. Và con này không có tai nghe các bạn ha. Rồi nó có một cái siêu nữa các bạn, siêu. Đem rất là đẹp luôn các bạn ơi, rất là bắt mắt. Rồi khởi động máy. Thiết kế thì nó cũng không khác gì với chiếc Vivo Y20 trước đó các bạn ha. Thì mình vừa thiết lập xong chiếc Vivo Y20s này. Thì đầu tiên thì ở đây chúng ta sẽ có cái màn hình cong 2.5D các bạn ha, với độ phân giải là HD+. Màn hình IPS LCD 6,51 inch. Vivo Y20s này thì hiện tại thì nó sở hữu con Android 10 các bạn ha. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ có cụm 3 camera phía sau, với camera chính với độ phân giải là 13 megapixel các bạn ha. Một camera phụ 2 megapixel và một camera phụ nữa là 2 megapixel. Ở đây là cụm màn LED các bạn. Rồi ở đây chúng ta sẽ có camera selfie phía trước với độ phân giải là 8 megapixel các bạn. Rồi Vivo Y20s thì nó sở hữu con chip Qualcomm Snapdragon 4608 nhân các bạn ha, 4608 nhân, với hiệu năng cũng tương đối là mạnh mẽ các bạn, với RAM 6GB, bộ nhớ trong lên đến 128GB các bạn. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ có cổng sạc micro USB và jack 3.5 các bạn ha, lo. Rồi cái con Vivo Y20s này thì nó sở hữu viên pin lên đến là 5000 mAh các bạn, và nó có hỗ trợ sạc siêu tốc 18W nha, sạc nhanh 18W.
pin 5.000, nhưng mà cổng sạc thì cũng sạc chỉ là cổng sạc micro thôi, nhưng mà có hỗ trợ sạc sạc siêu tốc, kênh hãng gọi là sạc siêu tốc 18W các bạn. Thì trong vòng 6-9 phút thì các bạn sạc có thể là đầy được 70% pin các bạn ha, quá khủng. Pin 5.000. Con này thì hiện tại nó sử dụng cảm biến vân tay ở bên hông màn hình các bạn. Đây, cảm biến vân tay ở bên phím bên hông đây, bên phím nguồn các bạn. Rồi do thiết kế phía sau mặt lưng sau là mặt lưng bóng nên nó dễ bám vân tay vào mồ hôi các bạn ha. Thiết kế thực tế là thiết kế chỉ là vỏ nhựa thôi các bạn, nhựa giả kính các bạn ha. Cái con này thì cầm các bạn có cảm giác là nó rất là dài, hơi dài các bạn, màn hình nó hơi khá là dài các bạn ha. Rồi cái con này thì hiện tại được bán với giá là 4.990.000 tại Thế Giới Động các bạn ha. Các bạn mua con này hiện tại đang có hot sale, khi các bạn mua và từ ngày 25 đến ngày 27 là được giảm 400.000 á, còn 4.590.000 ha. Con này thì nó sẽ có hai màu, cái màu mình đang có trên tay đây là màu đen và nó có thêm một cái chiếc màu máy màu xanh nữa các bạn, màu xanh cũng rất là đẹp luôn nha. Nói chung tâm phân khúc giá dưới 5 triệu thì con này với cái RAM ROM và cấu hình cũng tương đối ok các bạn. Các bạn xử lý công việc nè, game nè, học tập cũng rất là ok ha, giải trí rất là ok. Rồi thì mình vừa giới thiệu cho các bạn sơ lược về chiếc Vivo Y20 Up. Các bạn có thắc mắc gì cứ để lại comment bên dưới nha, mình sẽ phản hồi các bạn lại sau. Bye bye.